Thân chào các bạn, lắng nghe kênh của mình Daily Life Podcast. Trước cái video này, mình có ra một cái video nói về nước dùng để ăn với mì của Nhật Bản. Thì trong cái nước dùng đó có tinh chất collagen, bởi vì người Nhật họ hầm nước dùng xương ống, xương bò, xương heo, đùi heo, da heo, chân gà, xương gà. Thì hôm nay mình tiếp tục ra một video nữa cũng nói về mì. Nhưng mà một loại mì này thì thường xuất phát từ miền Bắc của Nhật Bản. Cũng giống Việt Nam mình thì có phở, thì phở Bắc, phở Nam. Thì ở bên Nhật cũng vậy các bạn. Thì cái mì này được xuất phát từ miền Bắc của nước Nhật, có tên là Sapporo Ramen. Thì trong tiếng Nhật á, Sapporo Ramen là một phong cách ẩm thực nổi tiếng vùng miền với nước dùng miso đậm đà. Thì sợi mì nó hơi dày và nó hơi xoắn. Trong các loại topping thì có ngô, bơ, giá, đỗ và thịt heo. Những cái topping này thì rất phù hợp với món mì Sapporo Ramen này. Khi khí hậu ở miền Bắc rất lạnh thì có một tô mì nóng làm ấm lòng người. Thì chắc các bạn cũng biết rồi, thủ đô nước Nhật là Tokyo, miền Bắc của nước Nhật là Hokkaido. Mình muốn đưa ra đây có 3 cái thuật ngữ của tiếng Nhật rất quan trọng trong cái loại mì có tên Sapporo Ramen này. Sapporo có nghĩa là tên thành phố, là thủ phủ của Hokkaido. Còn chữ ramen là từ tiếng Nhật dùng để chỉ món súp mì. Còn miso là tương đậu nành lên men dùng để tạo hương vị cho nước dùng.子供の頃からずっと食べてます。暑い時は汗かきながら食べて、寒い時は温まりながら食べてっていう感じですかね。Bởi vì trong cái loại mì có tên là Sapporo Ramen này thì trong đó có tương đậu nành. 炒める、とにかく炒めて中華鍋で、野菜も鍋も炒めるっていう。具材はもやし、ひき肉、玉ねぎ、ラード、ニンニク、それを味噌と一緒にこう炒める。あとスープ入れるっていうシンプルですね。豚骨、煮干し味、サバ、昆布も使いますもちろん。Khi họ nấu cái nước dùng cho cái loại mì mà có tên này thì nước dùng có sự kết hợp giữa nước dùng miso và nước dùng xương heo. Thì thường có một lớp mỡ heo dày để giữ nóng. Từ vì trong cái nồi nước như mình đã nói cái video trước là khi mình hầm xương, cái da mỡ đó, cái da nó có mỡ thì mỡ nó trồi lên trên, thì họ vẫn để cái lớp mỡ trong cái nồi nước. Bởi vì cái lớp mỡ đó nó sẽ giữ cái độ nóng của nồi nước lâu hơn. プリプリで美味しい。結構濃厚なんで腹持ちがいいのでお昼にぴったりだなって。 Còn mì á thì nó cũng đặc biệt hơn những loại mì khác. Từ cọng mì này thì nó dày và xoăn, nó được thiết kế để giữ được nước dùng cho nó đậm đà. Còn những các loại topping á thì những nguyên liệu thường được thêm vào bao gồm như ngô, bơ, giá đỗ xào, bắp cải, tỏi và thịt lợn xay. Đôi khi còn có thêm hải sản như sò điệp. 満州から引き合いたち来て食のない人たちがずらーっとね屋台をやってたんですよ。
200軒ぐらいあったのね。その中でラーメン屋が2軒3軒あるんだけど、そこだけえらい人が並んで、それ見て親父はそれこそ23日習っただけでもうすぐラーメン屋にやったらお客さんがボコボコ来るんですよね。Như lúc nãy mình có nói là miso ramen, thì trong cái miso ramen này á, nó đã trở nên nổi tiếng trên toàn quốc vào khoảng năm 1965. Món ramen độc đáo của Nhật Bản này á, được phát triển ở Sapporo, Hokkaido. 薄い醤油、その中に塩入れてごまかして味は。それでもみんなは飢えてたから、当時ただラーメンっていうだけでごちそうだっていう。Nó có nước dùng kết hợp với miso dồi dào và được pha trộn với nước luộc gà hoặc cá có dầu và đôi khi với tonkotsu hoặc mỡ lợn. 味噌ってのは世界に誇る調味料でありながら栄養食、発酵食品、体にも生きていくためにも一番いいんじゃないかっていうのが、それが最初の思いつきだったみたいね、親父の。Để tạo ra một món súp đặc, hấp dẫn, hơi ngọt và rất thịnh soạn. Nước dùng miso ramen này có xu hướng và có hương vị đậm đà, thơm nên có nhiều loại topping. この一皿で全部栄養補給、体に生きるために必要なものが入ってる。素材でなければならんっていう。Có hương vị như tương đậu cay hoặc tubanya, bơ và ngô, hay là tỏi tây, hành tây, giá đỗ, thịt lợn xay, bắp cải, hạt mè, tiêu trắng, ớt và tỏi băm nhỏ, rất là phổ biến. 野菜を肉を炒めた時に火をバーッと上げる演出っていうのは面白いんじゃないかって。見せるっていうね、完全にショーでしょうね。みんなにおーつってみんなが熱いなお前んところラーメンはっていう風になってくるね。 Với lại sợi mì thường là hơi dày, xoắn và hơi dai. Đó là đặc biệt của cái món mì ở miền Bắc. 兄貴と弟のようなそんな関係でもって2人でその札幌の力強いも特徴のあるラーメン、これを作っていきたいなというようなことを2人でいつも話し合いをされていたようですね。透明感のあるプリップリで腹持ちのいい自分の理想の麺を作ってくれんか。 Có rất nhiều loại ramen tồn tại ở Nhật Bản với sự khác biệt về địa lý và nhà cung cấp, cụ thể ngay cả ở các loại có cùng tên. Thông thường, các loại ramen được phân biệt theo loại nước dùng và bì được sử dụng. Có 5 thành phần trong một bát ramen: cỏ thì, dầu thơm, nước dùng, mì và một lớp phủ bên trên. うどんなんかは昔から麺を練って熟成で麺の塊のまま寝かせて、ラーメンも同じように麺を寝かせて、製法することによって、足腰の強い弾力のある麺に仕上がると。試行錯誤何十回何百回何千回やってって麺をストレートにしますと夫婦を冷ましてる間にスープが全部落っこっちゃうんですね、下に。同時に食べるにはどうしたらいいのか。そうだなということで手もみをして麺に地をかけていたんですね。そうして食べますとですね、麺と麺の間にスープが乗るんですね。 Khi nói về những loại mì thì được sử dụng trong ramen, nó có tên là chukamen, mì Trung Quốc. Có nguồn gốc từ mì kiềm truyền thống của Trung Quốc được gọi là sansui, mian. Hầu hết, chukamen được làm từ 4 thành phần cơ bản gồm có bột mì, muối, nước và kansui. Nó có nguồn gốc từ Jianshui của Trung Quốc, một loại nước khoáng kiềm có chứa natri carbonate và thường là kali carbonate, cũng như đôi khi một lượng nhỏ axit phosphoric. Không nên nhầm lẫn ramen với các loại mì khác nhau như soba, udon hoặc somen. まあ今90歳だから60年くらい前か前の洗剤すすきので屋台引いてた頃から知ってるんだ。無性炒めたくなる。
三平食べるためにわざわざ地下鉄で来たから。 Nguồn gốc của xiang sui không rõ ràng. Nó được cho là có nguồn gốc từ nội Mông. Làm mì với xiang sui mang lại cho chúng màu hơi vàng cũng như kết cấu chắc. Nhưng vì không có xiang sui hoặc kan sui tự nhiên ở Nhật Bản, cho nên rất khó để làm xiang sui miền hoặc chukomen trước Minh trị Duy Tân vào năm 1868. Ramen có nhiều hình dạng và độ dài khác nhau. Nó có thể là dày, mỏng hoặc thậm chí giống như là ri băng, cũng như là nó thẳng hoặc là nó hơi nhăn. 味噌ラーメンとかラーメンよく食べに行くよっていう人。はーい。札幌はラーメンだっていう風に誰もがやっぱり食べたことのあるものっていうのでラーメンの学習をしている。 Theo truyền thống, mì ramen được làm bằng tay, nhưng với sự phổ biến ngày càng tăng, nhiều nhà hàng ramen thích sử dụng máy làm mì để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng và nâng cao chất lượng. Máy làm ramen tự động bắt chước phương pháp sản xuất thủ công đã có từ giữa thế kỷ 20, được sản xuất bởi các nhà sản xuất Nhật Bản như Yamato, MFG và các nhà sản xuất khác. 切り刃という機械でですね、出てきた麺のここで裁断されたものがシリコンゴムの中でぐちゃぐちゃっと固まりまして、ここからまた押し出されると麺に縮れがついて出てきます。 Riêng bản thân mình thì mình chỉ ăn một loại mì được sản xuất từ Nhật Bản, made in Japan. Mà mỗi lần mình mua như vậy thì mình mua một thùng có 30 gói, thì mình hỏi tiệm có cho mình mix không? 10秒にします。初見は3番が硬い。2番が硬い。外側が硬いっていう。やはり最終的にはお客様、人が食べるものですので、私たちもその感覚で実際に食べて判断をしているところです。はい、工房を目指してますね。職人が作っているという、そういう工場を作りたい。 Có nghĩa là 10 gói chay, 10 gói bò, 10 gói gà là một thùng có 30 gói. Cách đây 2-3 năm gì trước thì một thùng như vậy ở bên Na Uy này bán với giá là 250. Bây giờ là tới 350 một thùng các bạn. うちのお店に一番合う麺っていうのをやっぱり特注で作ってもらってるんで、製麺会社さんがなくてはやっていけないので、やっぱり二人三脚で一緒に走ってくれるような存在だと思います。 Bật giá lên và tất cả cái gì cũng lên hết các bạn. Nhưng mà mì của Nhật là ngon nhất, ngon hơn cả mì của Đại Hàn luôn nha các bạn.